Mình xin chào các bạn nhé. Mình có một cái bếp ga đời cũ này các bạn này. Nó chính là xài cái điếu hệ này nha các bạn. Thì cái điếu này các bạn, nó sẽ được phân phối ga qua những cái lỗ nhỏ li ti ở đây nha các bạn. Và trong quá trình đốt đó các bạn, đôi khi nó không có đốt 100% cái ga thoát ra nha các bạn. Nó vẫn có một chút vài chục % ga nó bị thoát ra ngoài và nó không đốt hết. Nó là cái nguyên nhân gây ra cái tình trạng là hao ga nha các bạn. Thực sự ra cái điếu này vẫn còn xài tốt nha các bạn. Trong cái video mà mấy năm trước mình có hướng dẫn các bạn cách cách thay cách thay cái điếu ga này ha. Thì hôm nay các bạn, mình có một cái cặp điếu này mình mới mua được, giá cũng khoảng tầm mấy chục ngàn thôi các bạn. Mình mới mua được, mới nhận được hàng, thì mình hướng dẫn các bạn ha. Trong cái trường hợp các bạn muốn nâng cấp cái bếp ga thường của mình thì các bạn sẽ sử dụng phương pháp này. Các bạn sử dụng cái điếu ga hồng ngoại nha các bạn. Nó tiết kiệm ga rất là nhiều luôn, rất hiệu quả. Ví dụ bình thường nhà các bạn sử dụng được 3 tháng hết ga thì bây giờ nó phải thêm được khoảng tầm 1 tháng nữa nha các bạn, là phải tầm 4 tháng với cái mức độ mình xài thông thường như vậy. Rất là hiệu quả luôn các bạn. Cái hệ thống điếu ga cũ này các bạn này, các bạn hoàn toàn có thể thay thế bằng cái điếu ga hồng ngoại mới này nha các bạn. Đây là cái kích thước của nó, thì cái chiều dài các bạn nó gần như là tương đương đó. Nó bằng inox nha các bạn. Inox này thì cũng không phải là inox chống rỉ sét hoàn toàn, mà nói chung là được khoảng một thời gian vài năm các bạn. Được khoảng thời gian vài năm, khi nào nó mục nó teng hết thì các bạn thay, vì nó giá khá là rẻ. Một cặp này mình mua thì tầm có 60-70 ngàn thôi các bạn, rất là rẻ thôi. Thì vài năm các bạn sử dụng rồi, khi mà các bạn tháo ra thay ha, thì mình vệ sinh sạch sẽ nha các bạn. Vệ sinh sạch sẽ, lấy hết cái phần này ra. Kích thước các thứ nó phù hợp hoàn toàn với lại những cái điếu cũ nha các bạn, cho nên các bạn có thể thay thế dễ dàng luôn ha. Để thay thế được thì các bạn chỉ việc lật ngược cái bếp ga lên như thế này nha các bạn. Đó, các bạn sẽ thấy những cái con ốc phía sau này. Các bạn gỡ hết 4 cái con ốc đó ra là mình tiến hành thôi. Mình tiến hành gỡ ra nha các bạn. Đó, khi mà mình gỡ được 2 con ốc đó ra, nó tự tụt ra luôn nha các bạn. Các bạn thấy này, rất đơn giản luôn ha. Đây là cái điếu mới nè, cái điếu mới nè các bạn này, nó gần như tương đương luôn nha các bạn. Rồi các bạn tháo 2 con vít ở phía sau này, các bạn gắn lại y vị trí cũ là được nha các bạn, rất là đơn giản luôn. Mình có để cái link Facebook của mình đó các bạn, trong phần mô tả. Các bạn có cần liên hệ hoặc là các bạn để lại bình luận trong phần comment á, thì mình sẽ giúp các bạn. Nếu các bạn không biết cách lắp đặt ha, mình sẽ giúp các bạn ha. Để y như thế này nha các bạn, và các bạn đưa vào đúng vị trí của nó ha. Hai bên thì giống nhau, mình sẽ làm tương đương thôi nha các bạn. Đó, mình sẽ chỉnh đây nha các bạn. Mình sẽ để y cái vị trí mình vừa tháo ra này mình sẽ để y vị trí đó để cái họng ga nó vào cái phần này nè các bạn ha. Đây là các bạn ha, mình sẽ để cái phần họng ga này nó vào đúng vị trí cũ nha các bạn. Đó, và mình sẽ bắt con vít này, dùng con vít này ha, bắt vô. Cái này ai cũng làm được nha các bạn, rất là dễ luôn. Rồi,
Cái lưu ý khi mà các bạn sử dụng cái điếu ga này á, là các bạn không được va đập mạnh trên cái mặt gốm nha các bạn, nó sẽ bị vỡ ha. Đó, mình đã tiến hành là thay xong rồi đó các bạn, rất là đơn giản luôn. Tiếp theo thì đến cái phần phía bên này nha các bạn, mình cũng tương tự mình tháo ra thôi. Với cái cách đơn giản như này các bạn đã có thể tiết kiệm được rất là nhiều tiền ga nha các bạn. Đó, khi tháo hai con ốc dưới này là các bạn rút ra này, rút ra được luôn nha các bạn. Đó, rất là đơn giản luôn. Mình đã tháo hai cái điếu cũ này, mình thay thế bằng một cái điếu mới, và phía sau này nó có con ốc sẵn luôn nha các bạn, con vít sẵn luôn ha. Các bạn tháo ra. Cái bếp này nhà mình sử dụng mười mấy 20 năm rồi đó các bạn, rất là lâu luôn rồi. Rồi khi cho vô ha, các bạn đưa vào cái họng ga này nha các bạn. Các bạn nhớ đưa vào họng ga nha. Đó. Rồi mình bắt cái vít nữa là xong các bạn. Rất đơn giản luôn. Những cái con vít này nó bằng inox hết nha các bạn, nó rất là bền. Đó, mình đã tiến hành xong. Những cái đồ này nó chưa có hư nha các bạn, mình cứ giữ lại ha, để khi cần thiết thì có thể tái sử dụng lại nha các bạn, chứ nó vẫn còn xài bình thường ha. Kích thước họ làm bây giờ nó tương đương để mình thay rất là dễ luôn, không có phức tạp đâu các bạn. Tất cả mọi thứ trong cái bếp ga này mình đều có thể thay thế được. Tất nhiên là bây giờ các bạn mua một cái bếp ga mới nó cũng khá là rẻ tiền đó, thì có thể mình mua bếp ga mới cũng được nha các bạn. Nhưng mà mình đây thì mình tiết kiệm, thì mình có cái đồ mình đang xài thì mình cứ tiết kiệm thôi nha các bạn, đỡ được cái nào hay cái đó ha. Rồi đến cái phần mà chỉnh ga nha các bạn. Đây, các bạn nhớ chỉnh cái gió ha, các bạn đưa về hết này. Đó, mở ra hết gió luôn nè. Bên này các bạn cũng để như vậy, cũng chỉnh gió này, chỉnh cho mở hết cỡ luôn ha. Rồi sau khi chỉ thay có 4 con ốc nha các bạn, 4 con ốc thôi là mình đã có thể là xong rồi đó. Rồi mình sẽ để ngả cái bếp ga xuống là đó, bếp ga sau khi mà mình đã thay xong rồi nè các bạn. Đây, rất là ngon lành luôn, nó vừa vặn luôn nha các bạn. Cái đường kính này là 9 cm nha các bạn, đường kính của cái ga hồng ngoại đó. Đó, các bạn thấy đã có một cái rất là đẹp luôn. Cái lưu ý khi mà các bạn sử dụng cái đầu điếu ga hồng ngoại các bạn, thì mình tuyệt đối luôn ha, là không để cái vật gì nặng các bạn va chạm rơi rớt trên cái này, nó có thể bể cái miếng gốm này, thì nó sẽ làm giảm cái hiệu quả tiết kiệm ga nha các bạn. Cái điều thứ hai nữa các bạn lưu ý là mình không để nước nó trào ra rơi thẳng xuống đây, cũng không tốt nha các bạn. Các bạn lưu ý những cái vấn đề đó thì khi mình xài bếp á, nó rất là an toàn và nó tiết kiệm được rất là nhiều tiền cho mình nha các bạn.
Rồi mình chúc các bạn thành công. Nếu có điều gì cần thắc mắc hoặc là các bạn cần ý kiến giúp đỡ gì đó thì các bạn để lại phần bình luận hoặc liên hệ với mình qua Facebook nhé. Mình xin chào tạm biệt các bạn.